Xin chào mọi người. Chào mừng quay lại với kênh King of Speed. Sau khi đám cưới của bạn John kết thúc, John và vợ cả cùng nhau trở về nhà. Họ còn chưa kịp bước vào trong, vợ bé đã bắt đầu lớn tiếng quát mắng vợ cả, chất vấn vì Sir lại quay về. Mọi chuyện bắt nguồn từ việc John và vợ cả mở trước không ở nhà. Điều này khiến vợ bé vô cùng hoảng loạn, đồng thời cũng cho cô ta một cái cớ để tiếp tục gây khó dễ với vợ cả. Trước tình huống này, John bình tĩnh khuyên nhủ vợ bé, mong cô ta buông bỏ sự thù địch với vợ cả. Người cùng nhau xây dựng bầu không khí gia đình hòa thuận, thay vì mỗi ngày đều rơi vào cãi vã không hồi kết. Nhưng vợ bé vẫn khăng khăng cho rằng chỉ khi vợ cả rời khỏi ngôi nhà này, cô ta mới có thể cảm thấy vui vẻ. Khi việc khuyên nhủ không có tác dụng, John buộc phải dùng biện pháp cứng rắn hơn để răn đe vợ bé, khiến cô ta tạm thời ngoan ngoãn hơn. Vợ bé luôn tìm cách vào phòng để gây khó dễ cho vợ cả, nhưng lần nào cũng bị John kịp thời ngăn lại. Bây giờ vợ bé chỉ được vào phòng khi có sự cho phép của John. Cô ta chỉ vào chiếc xe LAN bên ngoài, đe dọa sẽ bắt vợ cả dùng lại nó, ám chỉ rằng chỉ cần John không có ở nhà, vợ cả sẽ phải chịu khổ. Vợ bé còn nói rằng do tối qua John không ở nhà, nên cô ta vừa sợ hãi vừa tức giận. Trước điều đó, John hỏi ngược lại, Na khi nào cũng ngang ngược như vậy? Vì Sir, cô ta vẫn sợ ở nhà một mình. Những việc cô ta làm liên tục gây mâu thuẫn gia đình, thậm chí khiến John nghĩ đến việc rời đi. Nghe thấy John có ý định rời nhà, vợ bé nói rằng cô ta cũng sẽ đi theo. Trong bầu không khí căng thẳng, John lấy ra một khẩu súng. Thấy vậy, vợ bé lập tức đe dọa sẽ làm điều quá khích với vợ cả. Tất nhiên John không cho phép vợ bé đến gần khẩu súng. Lúc này vợ cả vẫn chưa thay đồ, vẫn mặc bộ lễ phục lộng lẫy khi dự tiệc cưới. Vợ bé thấy sự chênh lệch trang phục giữa mình và vợ cả, càng khiến cô ta thêm tức giận. Nhân lúc John không chú ý, lại gây khó dễ cho vợ cả. John nghe thấy động tĩnh, nhanh chóng tách hai người ra và đẩy vợ bé ra ngoài, cảnh cáo cô ta không được quay lại. Vợ bé vẫn nhìn chằm chằm vào khẩu súng trong tay John, thậm chí còn tìm cách giành lấy vì muốn đuổi vợ cả đi. Cô ta đã bất chấp mọi thủ đoạn. Trước đó John từng hứa với vợ cả sẽ giải quyết mâu thuẫn gia đình trong 5 ngày. Nhưng thời gian đã trôi qua, vợ bé vẫn không chịu buông tha cho vợ cả, thậm chí còn ngày càng quá đáng. John định trả lại khẩu súng cho hàng xóm, nhưng anh không dám đi xa, chỉ gọi hàng xóm đến lấy. Anh phải luôn cảnh giác với mọi hành động của vợ bé, để ngăn cô ta tiếp tục gây khó dễ cho vợ cả. John cởi đôi tất bẩn của mình, bắt vợ bé mang đi giặt, nhưng điều đó rõ ràng là không thể. Vợ bé ném hết tất của John đi. Sau đó vợ bé nhặt chiếc chậu dưới đất, định làm liều với John. Kết quả chiếc chậu bị vỡ. Hôm nay vợ bé tỏ ra đặc biệt liều lĩnh, nhưng cuối cùng vẫn bị John khống chế ngã xuống đất khóc lóc. Mỗi khi John rời phòng, vợ bé lại gây khó dễ. John buộc phải quay lại đuổi vợ bé đi và nghiêm khắc răn đe. Trong lúc John vô tình bị đau cổ, khiến anh vô cùng khó chịu, chỉ có thể nằm nghỉ, vợ bé lại nhân cơ hội gây khó dễ với vợ cả. Dù cổ đau dữ dội, nhưng John vẫn cố gắng bước ra ngoài để ngăn hành vi không đúng mực của vợ bé. Anh hiểu rõ rằng dù bản thân bị thương, anh vẫn đủ khả năng bảo vệ vợ cả. Vì điều đó, John thậm chí từ bỏ việc đến bệnh viện điều trị, chịu đựng cơn đau ở cổ, chọn ở nhà nghỉ ngơi hồi phục chỉ để bảo vệ vợ cả. Sáng sớm, vợ cả đã bắt đầu một ngày làm việc, giặt giũ quần áo bẩn trong nhà. Dù nhiệt độ vùng núi giảm mạnh, cô vẫn kiên trì giặt bằng nước lạnh. Sự chăm chỉ khiến lượng nước trong nhà căng thẳng. Điều này lại trở thành cái cớ cho vợ bé gây khó dễ với vợ cả trong bếp.
Lúc này John vì đau cổ nên không kịp ra can ngăn. Điều khiến người ta bất ngờ là vợ bé đang chuẩn bị trái cây cho John. Dù anh đau đớn khó chịu, vẫn yêu cầu vợ bé giữ yên lặng để giảm bớt khó chịu. Không lâu sau vợ bé chuẩn bị xong quả lựu và đưa cho John một chiếc thìa. Nhưng John không nhận. Anh cho rằng đây là vợ bé cố tình gây chuyện. Vợ bé khiêu khích nói rằng nếu là vợ cả thì John chắc chắn sẽ nhận. Cô ta đưa lựu đến trước mặt John, nhưng John không thèm nhìn. Điều đó khiến vợ bé vô cùng tức giận, nhưng do John bị hạn chế cử động, vợ bé lại tranh thủ gây khó dễ với vợ cả. Cô ta vẫn ghi hận việc giúp John từ chối trái cây của mình. Cô ta chửi rủa vợ cả rất nhiều. Nhân lúc John không có mặt, đẩy vợ cả ngã xuống đất, liên tục gây khó dễ. John nghe thấy động tĩnh, cố chịu đau kéo vợ bé ra. Dù vợ cả hoàn toàn không có lỗi, vợ bé vẫn luôn tìm cớ gây chuyện. Vợ cả còn chưa vào nhà đã bị đồ vật do vợ bé ném trúng. Việc John bị thương ngoài ý muốn, anh vô tình trở thành cơ hội để vợ bé tiếp tục gây khó dễ với vợ cả. Năm mà John vì lo lắng cho sự an toàn của vợ cả nên không dám đến bệnh viện điều trị. Cơn đau ở cổ khiến John gặp khó khăn khi lái xe. Anh chỉ có thể ở lại nhà. Dù rất đau, nhưng sức răn đe của anh vẫn còn, khiến vợ bé không dám quá lộng hành. Sau đó vợ cả đi vào bếp, chuẩn bị nấu ăn cho John. Do gần đây John không vào thành phố, nhiếp ảnh gia cũng không mang thức ăn đến. Trong nhà chỉ còn đồ hộp dự trữ. Vợ cả bưng cơm đã nấu đến trước mặt John. Điều này lại khiến vợ bé ghen tị. Cô ta định đổ bỏ thức ăn, nhưng John kịp thời đứng dậy ngăn lại, dù cổ đang bị thương. Tay chân của John vẫn còn nhanh nhẹn. Vợ bé lại bị răn đe, nhưng hành xấu của vợ bé sau khi John bị thương càng trở nên lộng hành. Cô ta không chỉ vứt quần áo vợ cả vừa giặt xuống đất, còn ngang nhiên tuyên bố sẽ đốt hoặc ném xuống thung lũng. Giờ John vì đau cổ nên cử động khó khăn, thậm chí ngồi xổm cũng rất khó, nhưng anh vẫn cố gắng của trách vợ bé. Vợ bé dường như dồn hết tâm trí vào việc gây khó dễ cho vợ cả, và việc John bị thương trở thành cơ hội để cô ta lấn tới. Vợ cả đem quần áo đã giặt phơi lên hàng rào vườn rau. Vợ bé không nói lời nào, đã ném hết xuống đất và đe dọa sẽ đốt hoặc vứt đi. Và mục đích cuối cùng là đuổi vợ cả ra khỏi ngôi nhà này. Trước tất cả những điều đó, vợ cả bất lực nhận ra mình phải giặt lại. Dù John đứng ngay bên cạnh, vợ bé vẫn bất chấp hậu quả, quyết tâm vứt quần áo. Vợ bé phá hỏng hàng rào vườn rau, vợ cả buộc phải sửa lại. Vợ bé tìm cách cản trở, nhưng bị John đẩy ra. Sau khi sửa xong vợ cả thu dọn quần áo, John yêu cầu vợ bé quay lại bếp, đừng tiếp tục gây rối ở đây. Nhưng vợ bé nhìn thấy lá khô bị gió thổi vào. John và vợ cả lại phải dọn dẹp. Đây rõ ràng là việc rất vất vả. Gần đây nhiếp ảnh gia không mang đồ ăn đến. Nhưng may mắn là cây sồi sau vườn ra nhiều quả chín. John và vợ cả cùng nhau nhặt quả, mong có thể duy trì cuộc sống. Dù cổ đau dữ dội, John vẫn cố chịu đựng yêu cầu vợ bé về phòng nghỉ. Còn anh sẽ tự gánh hết mọi việc, thậm chí còn bế con gái lớn để giảm gánh nặng cho vợ cả. Sau khi về phòng, John định giặt số quần áo bẩn, nhưng vợ bé ngăn cản không cho anh chạm vào. Cơn đau cổ của John khiến anh vô cùng khó chịu.
Vợ bé đứng cạnh bếp. Vợ cả sau khi cắt quả xong lại tiếp tục dọn dẹp bên ngoài, thể hiện sự đảm đang của mình. Nhưng dù vậy, vợ bé vẫn không buông tha cơ hội gây khó dễ. John nhận ra rằng chỉ khi răn đe nghiêm khắc vợ bé, vợ cả mới có thể yên tâm làm việc và buông tha. Khi vợ bé bất ngờ đổ hết số quả vợ cả vừa nhặt, John không thể nhẫn nhịn thêm. Anh liên tục đẩy vợ bé về phía thung lũng. Vợ bé ngã xuống khóc lớn. Đừng trách John tại Sir Al dám đánh cô. John cúi xuống nhặt lại số quả, vừa cảnh giác vợ bé để ngăn cô ta tiếp cận vợ cả. Vợ cả chất vấn vợ bé vì Sir Al ngăn họ bán quả. Vợ bé lạnh lùng nói muốn họ chết đói. Mỗi lần nhiếp ảnh ra mang đồ tới, đều bị vợ bé gây sự, khiến số lần tiếp tế ngày càng ít, làm cuộc sống của gia đình John càng thêm khó khăn. Vợ bé muốn rửa tay, nhưng John cho rằng cô ta không xứng. Dù vợ bé tìm cách lẩn tránh để gây khó dễ cho vợ cả, nhưng lần này đều không thành. Vợ bé bị John và vợ cả cùng nhau răn đe. Cô ta ngồi dưới đất rất lâu, vẫn không thay đổi. Connor buông lời đe dọa chỉ cần vợ cả con ở nhà, cô ta sẽ không ngừng gây khó dễ. Vợ bé không thể bị đuổi đi mỗi ngày đều tạo ra mâu thuẫn. John hối hận vì trước đây không kiểm soát chặt hơn. Bây giờ cổ anh bị thương, việc bảo vệ vợ cả càng thêm khó khăn. Nhiếp ảnh gia tốt bụng đã ra tay giúp đỡ, mang lại hy vọng cho gia đình John. Mời bác sĩ đến khám cổ cho John, đồng thời kiểm tra sức khỏe con gái lớn. Sau khi kiểm tra, bác sĩ xác định cổ của John rất nghiêm trọng. John cần điều trị tại bệnh viện, còn con gái lớn có dấu hiệu suy nhược. Trước tin bất ngờ này, không khí trong nhà trở nên căng thẳng. Vợ bé tức giận và bối rối, thậm chí trút giận lên bác sĩ. Để tránh xung đột, John nhanh chóng đưa vợ bé vào phòng, rồi dẫn vợ cả và con gái lớn vội vàng lên thành phố để chữa bệnh, bỏ lại vợ bé ở nhà một mình tự sinh tự diệt. Xin chào mọi người, chào mừng quay lại với kênh King of Speed. Nếu có suy nghĩ gì, hãy để lại bình luận cho tôi. Cũng mong mọi người ủng hộ tôi, để tôi có động lực ra nhiều video hơn nữa. Giờ tiếp tục theo dõi câu chuyện. Hôm nay nhiếp ảnh gia tốt bụng đã hỗ trợ y tế, mời bác sĩ đến tận nhà giúp gia đình John. Vấn đề cổ của John rất nghiêm trọng, cần điều trị chuyên sâu. Còn con gái lớn cũng được kiểm tra do thể trạng yếu. Bác sĩ cho biết tình trạng không tốt, đề nghị nhập viện, có thể do nhiễm bệnh từ đám cưới. John vô cùng lo lắng, hỏi có nhất thiết phải nhập viện không? Bác sĩ khuyên nên làm vậy vì con gái lớn. Ăn xong liền nôn ra. Đồng thời vấn đề cổ của John được chẩn đoán là tắc mạch cổ. Bác sĩ đề nghị vào thành phố trị liệu theo lời khuyên. John quyết định cùng vợ cả vào thành phố. Vợ bé vô cùng bất mãn, thậm chí định gây chuyện. John kịp thời ngăn lại và đẩy vợ bé vào phòng, chuẩn bị cùng vợ cả rời đi. Vợ bé tức giận vì bị bỏ lại, liên tục gây ồn ào khi vợ cả thu dọn đồ. Vợ bé đe dọa sẽ đốt đồ. Sau khi biết con gái lớn bị bệnh, cô ta còn đổ lỗi cho việc dự đám cưới. Nhưng trước yêu cầu vô lý của vợ bé, John vẫn kiên định quyết định dẫn vợ cả và con gái lớn cùng vào thành phố, tìm kiếm điều trị y tế. Dù vợ bé kịch liệt phản đối, thậm chí yêu cầu John ở lại, nhưng John hiểu rõ, vì sức khỏe và an toàn của gia đình, anh buộc phải hành động. Trước khi đi, John đã tạm thời nhốt vợ bé trong phòng, để tránh hành vi quá khích.